thắng nào. Lời chào thân ái nhé. Nhân dịp xuân về, Hạnh và Kelly xin chúc quý vị một năm mới vạn sự như ý. Năm nay giáp ngọ, tiền phi như ngựa vào túi của ta, tình thắm đậm đà, có đôi có lứa, hạnh phúc hơn nữa, sức khỏe dồi dào, đời sống nâng cao, xuân về vui vẻ. Năm mới, Kelly chúc mọi người sức khỏe dồi dào, an khang tình dưỡng và nhiều may mắn. Tên em là Vũ Thị Hồng Hạnh, Hoa hậu Việt Nam Sacramento 2013. Hạnh xin được hân hạnh chào đón quý vị đến với cuộc thi Hoa hậu Việt Nam Sacramento 2014. Kính thưa quý vị, mục đích của Ban Hoa hậu Việt Nam Sacramento là duy trì truyền thống văn hóa dân tộc và tạo cơ hội cho những bạn trẻ tìm về với cội nguồn. Hôm nay, chúng ta sẽ có 13 thí sinh đến từ khắp mọi nơi trong thủ phủ Sacramento và một trong số họ sẽ may mắn trở thành Hoa hậu Việt Nam Sacramento 2014. Cô ấy sẽ là một tấm gương sáng cho những cô gái trẻ đang sống tại Hoa Kỳ, là một người có ích cho cộng đồng và xã hội, và hơn hết là cô ấy luôn nhớ về nguồn gốc của mình. Xin thân ái kính chào quý Mạnh Thường Quân, các nhà bảo trợ, ban giám khảo và toàn thể quý vị đến tham dự đại hội Hoa hậu Việt Nam Sacramento năm 2014. Tên em là Kelly Vichy Đặng Kim và em là Á hậu 4 Việt Nam Sacramento năm 2013. On behalf of the Miss Vietnam Sacramento Organizing Committee, I would like to welcome all of our sponsors, judges, community leaders, friends, family, and guests here this afternoon on our 5th annual Miss Vietnam Sacramento pageant. Today, it is our pleasure to present to you our top 13 finalists from throughout the greater Sacramento area who have demonstrated academic excellence, cultural perseverance, and the deep-rooted beauty that qualifies these ladies for the title of Miss Vietnam Sacramento. With your support, one will be chosen with the attributes that can serve as a representative of the Vietnamese community, promote cultural identity, and importantly, serve as a role for the younger female generations growing up in an American society. Dạ, Trinh xin thân ái kính chào quý vị. Trinh thay mặt ban tổ chức chân thành cảm ơn ban giám khảo và toàn thể quý vị đã đến ủng hộ tham gia cuộc thi Hoa hậu Việt Nam Miss Vietnam Sacramento 2014. Và Trinh cũng xin đặc biệt cảm ơn Lý Mạnh Thường Quân và các nhà bảo trợ như sau. Chim muôn phương về đây về trong nắng, nắng ban mai tỏa sáng một mùa xuân. Xuân là em là bầu trời trong sáng, thước tha trong chiếc áo dài Việt Nam. Em như con chim non về đây cười tung tích, xinh quá đi thôi, ôi cô gái Việt Nam. Em là ai làm ngàn hoa ngây ngất, duyên dáng trong chiếc áo dài Việt Nam. Em là cô gái ngây thơ, đẹp trong trắng như mơ, cười trong nắng ban mai. Em là êm ấm đêm đông, làm quên hết xa băng, du lạc nơi xứ xa. Tình tú đêm thâu làm yêu mến thêm nhau. Em là vườn hoa rực rỡ, là màu xanh tươi mới của một trời Việt Nam.
em California hay em từ New York, giữa London hay tận mái Sydney, em Paris hay từ Âu sang Á, thế giới bao la đâu cũng thấy tình Việt Nam. Việt Nam quê hương tôi, Việt Nam quê hương tôi yêu Việt Nam, tôi yêu Việt Nam. Việt Nam quê hương tôi, Việt Nam quê hương tôi yêu Việt Nam, tôi yêu Việt Nam. Chim muôn phương về đây về trong nắng, nắng ban mai tỏa sáng một mùa xuân. Xuân là em là bầu trời trong sáng, thước tha trong chiếc áo dài Việt Nam. Em như con chim non về đây cười cúc kích, xinh quá đi thôi, ôi cô gái Việt Nam. Em là ai làm ngàn hoa ngây ngất, duyên dáng trong chiếc áo dài Việt Nam. Em là cô gái ngây thơ, đẹp trong trắng như mơ, cười trong nắng ban mai. Em là êm ấm đêm đông, làm quên hết xa băng, lưu lạc nơi xứ xa. Tình tú đêm thâu, làm yêu mến thêm nhau. Em là vườn hoa rực rỡ, là màu xanh tươi mới của một trời Việt Nam. Em California hay em từ New York, giữa London hay tận mái Sydney, em Paris hay từ Âu sang Á, thế giới bao la đâu cũng thấy tình Việt Nam. Việt Nam quê hương tôi, Việt Nam quê hương tôi yêu Việt Nam, tôi yêu Việt Nam. Việt Nam quê hương tôi, Việt Nam quê hương tôi yêu Việt Nam, tôi yêu Việt Nam. Tôi yêu Việt Nam, tôi yêu Việt Nam. Sớm mai em vội đi mau, vì có cái đuôi thẫn thờ theo sau. Bóng dáng ai ở cuối hiên nhà, cứ dõi theo lặng lẽ âm thầm. Đu đu vì biết chính anh đang ở theo sau. Nhìn lên thấy em giả vờ vu vơ, ngắm dáng em những lúc em cười. Bước bước nhanh hòa vào chốn đông người. Này anh hơi, cớ sao lại theo lại ngừng chi anh? Hãy sát lại gần em, phải chăng muốn làm quen thì hãy nói với em. Sáng sớm nay dạo bước phía sau ở trước, có bao nhiêu
trang nhìn theo em. Em vui cười hồn nhiên trong chiếc áo dài. Sau khẽ hôn làn tóc thướt tha tà áo buôn quanh sang ngang đẹp biệt bao trên con đường em đi. Bất cứ là ở đâu, tà áo Việt Nam vẫn luôn nổi bật. Sáng sớm mai em vội đi mau, vì có cái đuôi thận thờ theo sau. Bóng dáng ai ở cuối hiên nhà cứ dõi theo lặng lẽ âm thầm. Vì biết chính anh đang ở theo sau. Nhìn lên thấy em giả vờ vu vơ, ngắm dáng em những lúc em cười. Bước bước nhanh hòa vào chốn đông người. Xin chào anh, mai gặp nhau anh nhé.
bóng dáng ai đẹp xinh cho lòng ta đang chìm đắm. Thì không, với áo đầm tung tăng em bước đi lòng anh xuyến xao. Sao? Này người ơi xin dừng bước cho anh làm quen cũng được chuyện cho. Này nhà bé ở đâu cho anh xin tiễn em chung. Là chẳng biết làm sao, anh yêu em yêu thật lòng mà. Ngày đầu khi mới gặp em anh như người say quyền lối về nhà. Thật lòng yêu sớm vậy sao, ai thèm tin, ai thèm nghe anh nói. Thật là chẳng biết làm sao, khi ta quen đã bao ngày rồi. Mà ngại chi hỡi người ơi sao không cùng nhau xanh bước chung đường. Nhà thì cũng đến rồi thôi, xin chào anh, mai gặp nhau anh nhé. Con nhà ai sao mà khéo xinh, con bà hai sao mà khéo đẹp. Để lòng ai nhớ nhung, cho lòng ai bồi hồi sao suy. Trong giấc mơ ôm ấp bóng hình, đem lại về mong nhớ tương tư. Lòng ngậm ngùi, tình vương vấn, xin yêu em yêu mãi muôn đời. Bóng dáng ai đẹp xinh, cho lòng ta đang chìm đắm. Sao? Này người ơi xin dừng bước cho anh làm quen cũng được chuyện trò. Này nhà bé ở đâu cho anh xin tiễn em chung đường. Ai có quen gì anh sao tự nhiên đi cùng hướng. Biết chi nhà người ta xin tránh ra nhường em lối đi. Mà nhà em thiệt là khó, em quen anh em sẽ bị đồ. Hẹn ngàn mai lớn lên đi, em sẽ trao anh trái tim này. Thật là chẳng biết làm sao, anh yêu em yêu thật lòng mà. Ngày đầu khi mới gặp em anh như người say quyền lối về nhà. Thật lòng yêu sớm vậy sao, ai thèm tin, ai thèm nghe anh nói. Thật là chẳng biết làm sao, khi ta quen đã bao ngày rồi. Mà ngại chi hỡi người ơi sao không cùng nhau xanh bước chung đường. Nhà thì cũng đến rồi thôi, xin chào anh, mai gặp nhau anh nhé. Thật là chẳng biết làm sao, khi ta quen đã bao ngày rồi. Mà ngại chi hỡi người ơi sao không cùng nhau xanh bước chung đường.